Rồi chào các bác nhá. Hôm nay con 435 đi bừa ruộng cho nên là ruộng này mới quá cho nên là nó bị lún ở đây. Bây giờ anh em đang bới, đang đào bới. Giữa cái phay ra không biết ra được không nhá. Đi một nửa bánh, hơn một nửa ấy. Ngập hết cả cái lắp kìa. Sâu thế. Dụng này năm ngoái là vừa đào này. Đấy. Để thánh mày ơi. Tư ra. Nhìn lái mà mưa như chọc như chắc. Giờ lúc nhìn lái không? Lái là không. Đi vào xem. Sâu quá rồi cái to ấy. Chảm hù ha. Mới là thành các công rồi nè. Chứ ăn rồi. Được con lều ăn 435. Con này 4 máy nhé. 4 máy turbo. Này anh em phải đào mới. Đúng. Quá sâu. Bây giờ đã chậm gần gầm máy. Có mà lên được ấy. Bây giờ đi lấy một cục cây, lấy dây thừng buộc vào cái lốp kia. Dây thừng là xích ấy. Cần hỗ trợ thì tí anh đánh con của anh ra kéo. Dạ một khá rồi ạ. Đây sau một hồi thì bắt đầu thử nhé. Không biết là lên được không đây.
theo mình thì không thể lên được ạ. Đây, bây giờ lại bắt đầu nhé. Một xích này đi chùa. Đây, bây giờ tài xế bảo là chắc đợi đây tí đi lấy xích ra để buộc vào cái lốp kia nhá, buộc cây vào cái lốp kia. Vừa không có xích thì không có gì buộc được, buộc không chắc dây thừng thì sẽ đứt, không có dây thừng to. Dây xích buộc lúc mà mình tháo thì tháo dễ. Đi lấy cái dây đôi. Đây, bây giờ không làm được ra. Bây giờ cũng nóng rồi, anh em về mà lúc buộc để xích thì mới lấy xích để buộc cái lốp kia. Buộc một cục cây vào để đi thì cục cây nó mới bới được cái xe đi nhá. Nếu không cái lốp này tròn này không ra được. Lún sâu lắm. Đây nhá. Đấy là bịt lúa trên kia mình không đi qua được lúc mà ra. Bây giờ ra được rồi, bây giờ lại phải phay dưới này nhá. Đấy là lún ở tận trên nữa, trên cái mấy đám ruộng ở trên bằng trên kia ấy. Đấy. Trên mấy cây trắng này bên kia cơ. Bây giờ xuống làm dưới này. Đây, làm đám dưới này nữa. Đấy. Con này phai thì khỏe luôn mà ruộng bé quá, lùi đi lùi lại mất thời gian. Phải được ruộng to cơ, lao vù vù. Đấy là phải lấy xích ấy, là quấn cái bánh ấy, quấn vào khúc cây lên đường, nhưng mà lúc đấy thì mình không đi quay được ấy.
cây mới ra đấy, nếu không thì khó mà là ra được.